chào các em, hôm nay chúng ta tiếp tục nội dung của bài hợp đồng lao động. Nội dung tiếp theo chúng ta sẽ nghiên cứu đó là chủ thể tham gia giao kết hợp đồng lao động. Trong bài 2 quan hệ pháp luật lao động, các bạn đã học thành phần chủ thể tham gia quan hệ pháp luật lao động cá nhân rồi. Thì các bạn biết được là ai rồi? Người lao động và người sử dụng lao động. Thế thì tương tự như vậy, trong cái phần khái niệm hợp đồng lao động cũng đã nói rõ rằng hợp đồng lao động là sự thỏa thuận giữa người lao động với người sử dụng lao động. Chính vì vậy, chủ thể giao kết hợp đồng lao động ở đây là người lao động và người sử dụng lao động. Bây giờ chúng ta sẽ nghiên cứu nội dung chủ thể giao kết hợp đồng lao động này. Thế thì để được tham gia giao kết hợp đồng lao động thì cái chủ thể đó phải thỏa mãn những cái điều kiện theo quy định của pháp luật, tức là phải có năng lực chủ thể, đúng không ạ? Và những cái điều kiện mà luật quy định. Ví dụ, thứ nhất, về phía người lao động làm công lương thì cô cũng chỉ nói với các bạn một cách ngắn gọn thôi, vì chúng ta đã học trong cái bài 2 chủ thể tham gia quan hệ pháp luật lao động cá nhân rồi. Thì phần này cô chỉ nhắc lại cho các bạn để các bạn nhớ lại bài thôi. Thứ nhất, điều kiện chung. Pháp luật lao động quy định rằng tại khoản 1 điều 3 có quy định người lao động là người từ đủ 15 tuổi trở lên, có khả năng lao động, có giao kết hợp đồng lao động, đúng không ạ? Được làm việc theo hợp đồng, được trả lương và chịu sự quản lý điều hành của người sử dụng lao động. Như vậy, theo quy định tại khoản 1 điều 3 thì cái điều kiện để được tham gia giao kết hợp đồng lao động đối với người lao động ở đây, thứ nhất, điều kiện về cái gì ạ? Độ tuổi, đúng rồi. Thứ hai, về khả năng lao động. Độ tuổi là 15, đúng ạ, ít nhất là phải từ đủ 15 tuổi trở lên. Câu hỏi đặt ra, tại sao pháp luật lao động nước ta lại quy định độ tuổi là 15? Câu hỏi này đã được giải đáp trong bài chủ thể tham gia quan hệ pháp luật lao động cá nhân rồi. Thứ hai, có khả năng lao động. Khả năng lao động ở đây là khả năng về thể lực và khả năng về trí lực. Khả năng về thể lực bao gồm hai yếu tố hình thể và sức khỏe. Và trên thực tế các bạn đã thấy rằng khi các bạn đọc ở trên các cái phương tiện thông tin đại chúng về tuyển dụng nhân sự thì có một số ngành nghề khi tuyển dụng người lao động họ đưa ra yếu tố về hình thể hay không? Có, đúng không ạ? Đó là nghề gì ạ? Tiếp viên hàng không, nghề MC, nghề diễn viên, vân vân. Một số ngành nghề họ đưa ra tiêu chí về hình thể. Thứ hai là khả năng lao động là khả năng về thể lực và khả năng về trí lực. Trí lực là một người có đủ khả năng nhận thức, khả năng điều khiển hành vi của mình. Như vậy một người không có khả năng nhận thức hay là một người mắc bệnh tâm thần hoặc mắc một bệnh khác làm mất khả năng nhận thức, mất khả năng điều khiển hành vi thì có được tham gia vào giao kết hợp đồng lao động hay không? Câu trả lời là không. Rồi, cái này các bạn học trong bài 2 rồi. Thì đấy là cô nói các bạn điều kiện chung. Đối với người lao động được tham gia giao kết hợp đồng phải thỏa mãn hai điều kiện, một là độ tuổi, hai là khả năng lao động. Ngoài cái quy định chung đó thì pháp luật lao động Việt Nam có quy định riêng cho một số trường hợp sau đây. Trường hợp thứ nhất là trường hợp người lao động làm việc cho các tổ chức quốc tế, cho cơ quan tổ chức cá nhân nước ngoài tại Việt Nam. Thì đối với trường hợp này, các bạn cũng đã học trong bài chủ thể tham gia quan hệ pháp luật lao động cá nhân rồi. Tức là người lao động Việt Nam chúng ta làm việc cho các cơ quan, các tổ chức cá nhân nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam. Thì điều kiện tham gia ở đây, theo quy định tại điều 2, Nghị định số 75 năm 2014 là độ tuổi là phải từ bao nhiêu các bạn? Đủ 18 tuổi trở lên, tức là phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ. Ngoài ra còn một loạt các yếu tố khác. Ở đây cô muốn nhấn mạnh đến yếu tố về gì ạ? Độ tuổi, đúng không ạ? Để các bạn lưu ý. Đối tượng thứ hai là người lao động là người nước ngoài làm việc cho các cơ quan tổ chức cá nhân tại Việt Nam. Thì các bạn cũng biết rằng người nước ngoài sang Việt Nam làm việc hiện nay con số rất là đông, đúng không ạ? Rất là nhiều. Và pháp luật nước ta cũng đã có một cái nghị định, đó là Nghị định số 11 năm 2016, quy định riêng về vấn đề quản lý và sử dụng người lao động nước ngoài tại Việt Nam, bên cạnh một loạt các quy định của Bộ luật Lao động từ điều 100 bao nhiêu ạ? 69 đến điều 175 của Bộ luật Lao động nước ta. Thế thì đối với người nước ngoài khi sang Việt Nam làm việc theo điều 169 Bộ luật Lao động, cái này các bạn cũng đã được học trong bài 2 rồi, là bao gồm rất nhiều điều kiện, có 4 điều kiện, nhưng một trong những điều kiện đó là phải làm sao ạ? Độ tuổi. Họ quy định là người phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ, và người có năng lực hành vi dân sự đầy đủ ở đây là gì ạ? Là độ tuổi phải từ 18 tuổi trở lên, rồi phải có giấy phép lao động, đúng không ạ? Rồi là gì ạ? Không bị tạm giữ tạm giam, vân vân, một số cái điều kiện khác các bạn đã học trong bài 2 rồi nên phần này cô chỉ nhắc lại thôi nhé. Trường hợp thứ ba
là người lao động là người có năng lực hành vi lao động chưa đầy đủ, có giáo trình, người ta gọi đó là người lao động có năng lực hành vi lao động 1 phần. Thế thì trường hợp người lao động có năng lực hành vi lao động chưa đầy đủ được hiểu là trường hợp như thế nào? Đó là trường hợp mà người lao động đã đạt độ tuổi theo luật định chưa không? Đã đạt độ tuổi theo luật định chưa các bạn? Chưa đạt độ tuổi theo quy định chung của pháp luật là phải từ bao nhiêu? 15 tuổi. Như vậy, đối với người dưới 15 tuổi, người ta sẽ gọi đây là trường hợp người lao động có năng lực hành vi lao động 1 phần. Nhưng đối với người lao động dưới 15 tuổi này chỉ được tham gia giao kết hợp đồng lao động đối với một số ngành nghề mà pháp luật cho phép. Đúng không ạ? Là được quy định ở đâu? Tại thông tư số 11 năm 2013. Chỉ có 7 ngành nghề này thôi. Và người sử dụng lao động chỉ được phép tuyển dụng người lao động dưới 15 tuổi vào làm việc khi cái công việc họ làm là một trong 7 ngành nghề này. Còn ngoài ra nếu không thuộc vào một trong 7 ngành nghề này thì việc sử dụng lao động, tuyển dụng lao động đó sẽ bị coi là trái pháp luật, gọi là sử dụng lao động trẻ em. Và một cái lưu ý đối với người lao động là người dưới 15 tuổi đó, khi người sử dụng lao động tiến hành giao kết hợp đồng với họ thì phải có sự đồng ý bằng văn bản của cha mẹ hoặc người giám hộ hợp pháp. Thì đấy là cô nói một cách ngắn gọn, ôn lại cho các bạn về cái điều kiện chủ thể về phía người lao động để tham gia ký kết hợp đồng với người sử dụng lao động. Thứ hai, về phía người sử dụng lao động. Thế người sử dụng lao động là ai các bạn? Theo khoản 2 điều 3 là các cái doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức, các cá nhân, các hộ gia đình có thuê mướn, sử dụng và trả công lao động. Như vậy theo khoản 2 điều 3, người sử dụng lao động ở đây là một khái niệm rộng hay hẹp? Rất là rộng. Thứ nhất là doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế. Cái này các bạn học trong luật doanh nghiệp rồi, các bạn đã xác định được có những cái loại doanh nghiệp nào. Thứ hai là các cái cơ quan nhà nước. Cơ quan nhà nước bao gồm cơ quan dân cử, cơ quan tư pháp, cơ quan hành chính sự nghiệp, đúng không ạ? Các cái tổ chức thì bao gồm tổ chức chính trị, tổ chức xã hội nghề nghiệp, vân vân. Rồi các hợp tác xã nông nghiệp, công nghiệp, lâm nghiệp, diêm nghiệp, thủ công nghiệp, vân vân. Rồi các cá nhân, hộ gia đình, vân vân. Đấy là các bạn xác định cái chủ thể người sử dụng lao động này là ai. Thế thì luật lao động của chúng ta hiện nay không quy định trực tiếp cái điều kiện cho những cái chủ thể mà cô vừa phân tích nêu trên để được tuyển dụng người lao động vào làm việc, mà họ chỉ quy định riêng duy nhất đối với người sử dụng lao động là cá nhân thì phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ. Như vậy nếu chúng ta là cá nhân với tư cách là người sử dụng lao động, chúng ta muốn ký kết hợp đồng lao động với một người lao động giúp việc gia đình vào làm cho chúng ta, thì cái người sử dụng lao động đó, cá nhân chúng ta phải là từ bao nhiêu? 18 tuổi trở lên với tư cách người sử dụng lao động là cá nhân. Còn lại đối với các cái trường hợp khác thì chúng ta xem trong các cái quy định của luật khác. Cô lấy ví dụ, đối với người sử dụng lao động là doanh nghiệp thì theo quy định của luật doanh nghiệp là doanh nghiệp đó muốn tuyển dụng người lao động vào làm việc thì họ phải có cái gì? Cô lấy ví dụ như doanh nghiệp A được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định cho phép thành lập. Vậy hỏi kể từ thời điểm này doanh nghiệp A đó đã được quyền tuyển dụng người lao động vào làm việc chưa? Hả các bạn? Bạn nào trả lời cho cô? Rồi cô xin mời em. Dạ thưa cô, là trong trường hợp này thì chưa được phép tuyển dụng lao động mà phải được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh thì công ty này mới được tuyển dụng lao động ạ. Rồi cô cảm ơn em. Bạn đã trả lời rất đúng các bạn ạ. Nếu như doanh nghiệp mới được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cấp giấy phép thành lập không thôi thì chưa được phép tuyển dụng người lao động vào làm việc. Mà muốn được phép tuyển dụng người lao động vào làm việc thì công ty đó phải có cái giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp. Rồi còn đối với các cái doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài thì họ phải có giấy chứng nhận đầu tư theo luật đầu tư. Còn ngoài ra thì tùy từng trường hợp mà khác, tùy các cái đối tượng chủ thể khác mà trong luật khác họ có quy định riêng, chứ còn luật lao động chúng ta không quy định cụ thể cái điều kiện mà các chủ thể này sẽ được ký kết hợp đồng lao động. Nó tùy từng nhóm, từng đối tượng, mà chỉ đối với riêng người sử dụng lao động là cá nhân thì luật lao động chúng ta có quy định điều kiện về năng lực hành vi dân sự. Như vậy là các bạn đã nghiên cứu xong cái phần chủ thể tham gia giao kết, đúng không ạ? Thế thì cái phần chủ thể tham gia giao kết hợp đồng lao động ở đây các bạn xác định được cho cô cái điều kiện đối với người lao động và điều kiện đối với người sử dụng lao động nhé. Vì thực ra cái phần chủ thể này cô vẫn nói ngay từ đầu, các bạn đã học kỹ trong bài 2 rồi, nên phần này cô chỉ nhắc lại thôi. Bây giờ chúng ta sang cái nội dung thứ 3, quyền và nghĩa vụ của các bên khi giao kết hợp đồng lao động.
Thế thì một trong những quyền và nghĩa vụ của các bên khi giao kết hợp đồng lao động đó là thứ nhất, nghĩa vụ cung cấp thông tin. Nghĩa vụ cung cấp thông tin được quy định tại Điều 19 của Bộ Luật Lao động. Cái nghĩa vụ cung cấp thông tin này có thể nói đây là một cái điểm mới trong cái Bộ Luật Lao động 2012 của chúng ta, quy định trước khi giao kết hợp đồng lao động, các bên phải có nghĩa vụ cung cấp thông tin cho nhau. Câu hỏi đặt ra, tại sao pháp luật lại quy định rằng trước khi giao kết hợp đồng lao động, các bên phải có nghĩa vụ cung cấp thông tin? Các bên phải có nghĩa vụ cung cấp thông tin cho nhau. Thì các bạn thấy cái việc mà pháp luật quy định các bên phải có nghĩa vụ cung cấp thông tin cho nhau đó nhằm mục đích để các bên có thể lường trước được những cái thuận lợi, những cái khó khăn, họ nhìn thấy được, để từ đó họ mới đi đến cái quyết định lựa chọn là có nên ký hợp đồng lao động để làm việc chính thức ở nơi này hay không. Và cái nghĩa vụ cung cấp thông tin này đòi hỏi các bên phải cung cấp thông tin chính xác, phải trung thực, phải đúng và đủ những cái thông tin mà mình có. Bởi vì nếu như các bên không cung cấp đủ thông tin đó thì sẽ dẫn đến cái tình trạng là trên thực tế có trường hợp ví dụ như ông A, ông ấy muốn vào làm việc cho công ty B, ông đọc được các thông tin quảng cáo trên báo. Thế thì yêu cầu của công ty là khi tuyển dụng vào là yêu cầu phải tốt nghiệp bằng đại học. Nhưng ông này chỉ bằng cao đẳng thôi và ông ta sử dụng cái bằng đại học giả, đúng không ạ? Nhưng mà vì cái bằng của ông ta thì làm rất là tinh vi, cho nên là người sử dụng lao động không thể nhận biết được là bằng đó là bằng giả, đúng không ạ? Và người lao động vẫn nói là tôi tốt nghiệp ở trường đại học ABC gì đó, nó phù hợp với cái bằng đó rồi. Như vậy rằng cái thông tin mà các bên cung cấp ở đây cũng là không đúng và không đầy đủ. Thế thì việc mà các bên cung cấp nghĩa vụ thông tin đó nó có ý nghĩa rất quan trọng, và cái nguyên tắc thiện chí, hợp tác và trung thực nó thể hiện rất rõ trong cái nghĩa vụ cung cấp thông tin này. Vậy thông tin mà các bên phải cung cấp cho nhau là những thông tin gì? Các bạn mở cho cô Điều 19 của Bộ Luật Lao động thì các bạn sẽ thấy rằng là thứ nhất, về người sử dụng lao động thì người sử dụng lao động phải có nghĩa vụ cung cấp các cái thông tin cho người lao động về công việc, về địa điểm làm việc, rồi là điều kiện làm việc, thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi, an toàn lao động, vệ sinh lao động, bảo hiểm xã hội, hình thức trả lương, quy định về bảo vệ bí mật kinh doanh, bí mật công nghệ, vân vân. Một loạt các cái nội dung, các cái thông tin mà rất là cụ thể yêu cầu người sử dụng lao động phải cung cấp cho người lao động biết để người ta xác định xem là có nên vào làm hay không. Ngoài ra thì luật có quy định là và vấn đề khác liên quan trực tiếp đến việc giao kết hợp đồng lao động mà người lao động yêu cầu. Còn về phía người lao động thì pháp luật quy định người lao động phải cung cấp thông tin cho người sử dụng lao động là những thông tin gì nhỉ? Họ tên, tuổi, giới tính, trình độ học vấn, trình độ kỹ năng nghề, tình hình sức khỏe và các vấn đề khác liên quan đến việc giao kết hợp đồng mà người sử dụng lao động yêu cầu. Thế thì pháp luật chúng ta đã nên liệt kê rất là cụ thể, rất là chi tiết những cái thông tin mà các bên phải cung cấp cho nhau. Nhưng ở đây cô thấy là bên phía người lao động và bên phía người sử dụng lao động, luật có quy định rằng là gì ạ? Và vấn đề khác. Các bạn nhìn thấy không ạ? Có cái câu là và vấn đề khác không? Cung cấp và vấn đề khác. Tức là cung cấp những cái vấn đề khác ấy mà có liên quan đến gì? Đến việc giao kết hợp đồng lao động, đúng không ạ? Vậy vấn đề đặt ra là vấn đề khác ở đây là vấn đề gì? Ngoài một loạt những cái thông tin cụ thể thôi, lại còn có câu và vấn đề khác nữa. Thì hiện nay luật của chúng ta, văn bản hướng dẫn cũng chưa có một văn bản nào hướng dẫn về cái trường hợp này. Ngoài những cái thông tin cụ thể đó thì còn những vấn đề khác là vấn đề gì? Và nếu luật không quy định cụ thể thì sẽ dẫn đến tình trạng là trên thực tế nếu người lao động đưa ra yêu cầu đối với người sử dụng lao động và người sử dụng lao động người ta từ chối, người ta bảo là người ta không có nghĩa vụ phải cung cấp. Nhưng trong khi đó người lao động lại bảo rằng là cái thông tin đó là tôi thấy nó cần thiết vì nó liên quan đến cái việc giao kết và thực hiện hợp đồng. Ví dụ như người lao động yêu cầu người sử dụng lao động phải cung cấp cái nghĩa vụ về thông tin tài chính, đúng không ạ? Thế người sử dụng lao động bảo là tôi không có nghĩa vụ phải cung cấp tài chính, thì các bạn biết rồi, có ai mà đi công bố là tôi có bao nhiêu tiền, đúng không ạ? Thế người lao động bảo là tôi yêu cầu anh có nghĩa vụ cung cấp thông tin tài chính bởi vì tôi cho rằng tôi muốn xem rằng anh có đủ khả năng để trả công cho tôi lâu dài được hay không, ví dụ như vậy. Thì cái này theo quan điểm cá nhân của cô là chắc chắn pháp luật cần phải có sự quy định cụ thể về những cái thông tin mà các bên cho rằng có liên quan đến việc thực hiện hợp đồng là những vấn đề khác là những vấn đề gì. Nội dung thứ hai trong cái vấn đề quyền và nghĩa vụ của các bên khi giao kết hợp đồng được quy định tại Điều 18, nghĩa vụ giao kết hợp đồng lao động. Thì theo Điều 18 của Bộ Luật Lao động,
việc giao kết hợp đồng lao động được thực hiện theo hai phương thức. Thứ nhất là giao kết hợp đồng lao động trực tiếp và thứ hai là giao kết hợp đồng lao động gì ạ? Thông qua người ủy quyền. Thế thì giao kết trực tiếp là gì? Các bạn hiểu cho cô rằng là trước khi nhận người lao động vào làm việc, người sử dụng lao động và người lao động phải trực tiếp gặp nhau để tiến hành giao kết hợp đồng lao động. Vậy trong trường hợp người lao động từ đủ 15 tuổi đến dưới 18 tuổi thì việc giao kết hợp đồng lao động đó phải có sự đồng ý của người đại diện theo pháp luật của người lao động. Thế thì người lao động và người sử dụng lao động phải trực tiếp gặp nhau. Ở đây chúng ta không nên hiểu là hai bên phải trực tiếp gặp nhau, nhìn thấy nhau mới được coi là giao kết trực tiếp. Và hiện nay cùng với sự phát triển khoa học kỹ thuật thì chúng ta vẫn thừa nhận cái việc giao kết hợp đồng lao động thông qua email, thông qua fax thư điện tử, thông qua con đường bưu điện, chúng ta vẫn thừa nhận đó là giao kết trực tiếp, miễn là cái quá trình thực hiện giao kết hợp đồng lao động đó không bị can thiệp bởi bất kỳ bên thứ ba nào thì chúng ta hiểu đó là giao kết trực tiếp. Bởi lẽ là ví dụ như là doanh nghiệp A họ có trụ sở tại Hà Nội nhưng mà họ có chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, đúng không ạ? Và người có thẩm quyền giao kết là ông tổng giám đốc ở ngoài Hà Nội cơ. Thế bây giờ làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh, họ muốn tuyển dụng sử dụng cái người lao động ở địa phương là muốn tuyển dụng những người lao động Thành phố Hồ Chí Minh. Chẳng nhẽ lại là người lao động bay ra Hà Nội để gặp họ, hay là ông tổng giám đốc phải bay vào đây gặp người lao động để hai bên gặp nhau trực tiếp ký hợp đồng lao động mới được coi là giao kết trực tiếp hay sao, đúng không ạ? Thì đấy là cái phương thức thứ nhất, giao kết trực tiếp. Thứ hai là giao kết hợp đồng lao động thông qua gì ạ? Thông qua ủy quyền. Thì đối với trường hợp giao kết hợp đồng lao động thông qua ủy quyền này, các bạn hiểu cho cô là trường hợp nhóm người lao động ủy quyền cho người đại diện để đứng ra giao kết hợp đồng lao động với người sử dụng lao động. Thế thì cái nhóm người lao động ở đây là bao nhiêu người? Bao nhiêu người được coi là một nhóm người lao động? Thì hiện nay luật lao động của chúng ta không có quy định cụ thể số lượng người lao động để được coi là một nhóm người lao động. Vậy thì nếu luật lao động không quy định thì chúng ta hiểu nhóm người lao động đó phải là từ mấy người trở lên các bạn? 2 người trở lên. Thì nhóm người lao động đó họ sẽ cử ra một người đại diện cho cả nhóm. Và người này sẽ làm sao ạ? Trực tiếp tham gia ký kết hợp đồng lao động với ai? Với người sử dụng lao động. Lưu ý, khi ký kết hợp đồng lao động với người sử dụng lao động thì cái người đại diện cho cả nhóm này phải kèm theo danh sách họ, tên, tuổi, địa chỉ thường trú của từng người. Khi hợp đồng lao động đó có hiệu lực được coi như là được ký kết với từng người. Và một cái lưu ý thứ hai các bạn nhớ cho cô rằng là khi một nhóm người lao động đó cử ra một người làm đại diện thì nhóm người đó phải viết một cái văn bản ủy quyền cho cái người đại diện đó để đứng ra thay mặt cho cả nhóm ký kết hợp đồng. Và nội dung văn bản ủy quyền đó bao gồm phải có họ, tên, ngày tháng năm sinh, giới tính, địa chỉ nơi cư trú của người nhận ủy quyền, rồi là họ, tên, ngày tháng năm sinh, giới tính, địa chỉ nơi cư trú của cả nhóm người lao động trong nhóm ủy quyền đó. Và cái sự ủy quyền đó phải làm bằng văn bản. Một cái lưu ý nữa là luật lao động chỉ quy định rằng cái nhóm người lao động này cử ra một người làm đại diện cho cả nhóm để ký hợp đồng với người sử dụng lao động chỉ áp dụng đối với loại hợp đồng nào ạ? Theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định mà có thời hạn dưới 12 tháng. Thế thì buổi tiết học hôm trước các bạn đã học hợp đồng lao động có 3 loại hợp đồng. Một là hợp đồng lao động gì ạ? Không xác định thời hạn. Hai là hợp đồng lao động xác định thời hạn từ 12 tháng đến 36 tháng. 3 là hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn dưới 12 tháng. Thì cái việc nhóm người lao động ủy quyền cho một người đứng ra ký hợp đồng với người sử dụng nó chỉ áp dụng đối với loại hợp đồng thứ 3 thôi. Câu hỏi đặt ra tại sao nó lại không áp dụng đối với loại hợp đồng thứ nhất và hợp đồng thứ 2? Đây là một câu hỏi về các bạn nghiên cứu cho cô. Một cái nữa cô muốn trao đổi với các bạn rằng là thế thì đối với những cái ngành nghề nào, công việc nào thì nhóm người lao động sẽ cử ra một người làm đại diện ký hợp đồng với người sử dụng lao động. Thì hiện nay luật lao động của chúng ta cũng không quy định, mà chúng ta chỉ quy định áp dụng đối với loại hợp đồng thứ 3 thôi, đúng không ạ? Thế thì luật không quy định thì chắc chúng ta cũng sẽ hiểu rằng cho dù nó được áp dụng đối với loại hợp đồng thứ 3, nhưng chúng ta hiểu đó là những người lao động mà phải làm những cái công việc có tính chất gì ạ? Giống nhau thì chúng ta mới áp dụng cái trường hợp ủy quyền này được. Cô lấy ví dụ như trong công ty may á, thì chúng ta có những cái bộ phận là gì ạ? Chuyên là gì ạ? Cắt vải, bộ phận chuyên là làm khuyết, đúng không ạ? Bộ phận là chuyên vắt sổ. Những cái công việc rất là đơn giản có tính chất thủ công như vậy thì họ chỉ có thể cử ra một người làm đại diện cả nhóm để ký hợp đồng. Thì đấy là cái phần ủy quyền thì cô muốn trao đổi với các bạn. Chúng ta sang cái phần thứ 3, các quyền và nghĩa vụ khác được quy định tại điều 20, điều 21 Bộ luật Lao động. Vậy những quyền và nghĩa vụ khác là những quyền nghĩa vụ gì?
Thứ nhất, những cái hành vi người sử dụng lao động không được gì ạ? Làm khi tiến hành giao kết thực hiện hợp đồng lao động với người lao động. Một trong những cái hành vi mà người sử dụng lao động không được làm đó là thứ nhất, người sử dụng lao động không được giữ bản chính, giấy tờ tùy thân, văn bằng chứng chỉ của người lao động. Cái này là một cái nội dung mà các bạn thấy trên thực tế người sử dụng lao động rất hay vi phạm. Và vì sao họ lại vi phạm? Trên thực tế cô đã gặp một người chị họ của cô làm kế toán trưởng, đang làm trong một công ty, bây giờ muốn sang một công ty nước ngoài làm. Thì về phỏng vấn, về trình độ, kinh nghiệm chuyên môn là đã đạt hết rồi. Thế thì khi ký hợp đồng, đương nhiên trong hồ sơ là đã có đầy đủ cái giấy tờ để chứng minh là hợp lệ về mặt trình độ chuyên môn, bằng đại học có hết, có công chứng. Nhưng mà khi ký hợp đồng lao động thì người sử dụng lao động đưa ra yêu cầu lại muốn là người lao động đó phải nộp cái bản chính bằng đại học. Thế thì người lao động bảo bây giờ nếu mà nộp bản chính bằng đại học đó, giả sử trong trường hợp mà công ty chuyển chỗ làm việc, đúng không ạ? Hoặc là hỏa hoạn xảy ra, nhưng chẳng may mà mất cái bằng đó thì sao? Công ty nói rằng là chúng tôi sẽ bồi thường cho 80 triệu đồng. Đấy, trên thực tế đã có những cái tình huống như vậy. Và các bạn biết cái bằng đại học là bằng gốc, đúng không ạ? Nó có giá trị pháp lý quan trọng như thế nào rồi. Mà bây giờ đối với doanh nghiệp họ bảo là họ trả lại cho 80 triệu nếu như bị mất đó. Thì đây là một vấn đề mà chúng ta thấy rằng đối với phía người lao động chúng ta là như vậy, thiệt thòi rất là nhiều. Và cái bằng đại học đó liệu có được cấp lại không? Đúng không ạ? Cái đó mới là cái quan trọng. Cái vấn đề thứ hai là giấy tờ tùy thân, ví dụ như là cái giấy gì? Chứng minh nhân dân. Trên thực tế cô cũng đã gặp cái tình huống là người lao động đi vào làm việc thì bị người sử dụng lao động là yêu cầu là phải nộp bản chứng minh và họ cứ giữ lại. Thế thì tất cả những cái hành vi đó, nộp giữ bản chính bằng đại học này, văn bằng chứng chỉ, giấy tờ tùy thân đó, nhằm mục đích để làm gì? Giữ chân người lao động ở làm việc. Cái này trên thực tế thì xảy ra rất là nhiều. Và chính vì vậy để đảm bảo cái quyền tự do lựa chọn việc làm cho người lao động thì pháp luật lao động chúng ta trong Bộ luật Lao động 2012 đã đưa cái nội dung này coi như là hành vi cấm người sử dụng lao động không được làm khi giao kết thực hiện hợp đồng đối với người lao động. Cái hành vi thứ hai là người sử dụng lao động không được yêu cầu người lao động phải thực hiện biện pháp bảo đảm bằng tiền hoặc tài sản khác cho việc thực hiện hợp đồng lao động. Cái này cũng là một cái nội dung trên thực tế. Nói thật các bạn có thời gian tìm hiểu. Trên thực tế người lao động đi làm rất nhiều trường hợp bị người sử dụng lao động yêu cầu người lao động phải đặt cọc tiền. Và họ nói rằng là khi nào không làm nữa, chấm dứt quan hệ lao động thì chúng tôi sẽ hoàn trả lại cái số tiền đó. Thế thì các bạn thấy rằng là tại sao người sử dụng lao động lại yêu cầu người lao động đặt cọc tiền? Thì về vấn đề yêu cầu đặt cọc tiền thì cô muốn trao đổi thêm với các bạn một chút. Ví dụ như anh A lái xe taxi cho hãng Vinasun. Thế thì khi anh ta vào lái xe thì sẽ được công ty Vinasun giao cho nhà A một cái xe Innova 7 chỗ đời mới, đúng không ạ? Mới nhập về. Và giao cho anh ta lái. Thế thì bây giờ giao toàn bộ tài sản, một cái số khối lượng tài sản lớn như thế. Thế chẳng may anh ấy thực hiện được 2 tuần, anh ấy không có tiền, anh ấy lấy xe đó anh bán đi mất. Và anh lặn mất tăm luôn, không tìm được anh ta nữa. Chính vì vậy mà công ty đã đưa ra yêu cầu là khi nhận xe thì anh này phải đặt cọc cho công ty 100 triệu đồng. Vậy thì cái vấn đề đặt cọc này các bạn cũng phải xác định được. Khi giao kết hợp đồng lao động, nếu như người sử dụng lao động đưa ra yêu cầu về đặt cọc, chúng ta xác định được cho tôi cái mục đích của việc đặt cọc để làm gì. Thứ nhất, nếu như mục đích của việc đặt cọc 100 triệu đó trong cái bài tập cô vừa đưa ra các bạn để nhằm là bảo đảm thực hiện tài sản của hợp đồng, tức là để giữ lại cái xe đó, thì trong trường hợp này việc yêu cầu đặt cọc đó là hoàn toàn phù hợp với quy định của pháp luật dân sự về vấn đề gì ạ? Đặt cọc. Trường hợp thứ hai, nếu như người sử dụng lao động yêu cầu người lao động đặt cọc 100 triệu đồng đó để nhằm mục đích giữ anh A này ở lại lái xe cho công ty, thì việc yêu cầu đặt cọc đó sẽ bị coi là vi phạm điều 20 của Bộ luật Lao động chúng ta. Tức là người sử dụng lao động đã yêu cầu người lao động đặt cọc tiền để giữ chân người lao động ở làm việc, bị coi là vi phạm. Cho nên khi chúng ta đi làm mà thấy người sử dụng lao động đưa ra cái yêu cầu về đặt cọc tiền thì chúng ta phải xem xét kỹ cái mục đích của việc đặt cọc để làm gì nhá. Chứ chúng ta không nên vội vàng tuyên bố là gì ạ? Cái việc yêu cầu đặt cọc đó là vi phạm gì ạ? Quy định của pháp luật lao động. Mục đích của đặt cọc là gì? Nếu đặt cọc để bảo đảm thực hiện tài sản là khác. Còn nếu đặt cọc để nhằm mục đích bảo đảm thực hiện hợp đồng lao động thì mới bị coi là vi phạm. Như vậy cái phần những cái hành vi cấm người sử dụng lao động không được thực hiện đối với người lao động, cô xin kết thúc ở đây. Bây giờ các bạn sang cho cô một cái nội dung tiếp, đó là
trong trường hợp người lao động giao kết hợp đồng lao động với nhiều người sử dụng lao động. Tức là một lúc em có thể làm cho 2-3 công ty, có không? Có, đúng ạ. Ví dụ như em làm ở đây chỉ là cái thời gian nó rảnh quá, em về nhà em chả có việc gì làm nữa, em bảo thôi đi làm, nhận một công việc nào đó để làm tiếp. Thế thì cái vấn đề đặt ra là khi một người lao động giao kết hợp đồng lao động với nhiều người sử dụng lao động thì cái tiền bảo hiểm xã hội, tiền bảo hiểm y tế, tiền bảo hiểm thất nghiệp đó của người lao động sẽ do ai đóng? Anh ký hợp đồng lao động thứ nhất với một công ty X là hợp đồng lao động có thời hạn 6 tháng thôi. Anh thực hiện được 1 tháng, anh lại ký tiếp một hợp đồng lao động thứ hai với một công ty Y. Và cái hợp đồng thứ hai anh ký với công ty, hai bên thỏa thuận ký là hợp đồng lao động có thời hạn 2 năm. Thế hợp đồng lao động thứ hai với công ty 2 năm, ông làm được 2 tháng thì anh lại ký hợp đồng lao động với một công ty Z là hợp đồng lao động thứ ba với công ty Z. Thì hợp đồng thứ ba anh thỏa thuận ký hợp đồng không thời hạn. Vì anh bảo là hai cái hợp đồng kia mà kết thúc thì làm luôn ở đây là ok rồi. Đấy. Thế thì bây giờ một lúc anh làm 3 công ty, ký 3 là cái hợp đồng khác nhau và đối chiếu với theo quy định của luật bảo hiểm xã hội thì 3 cái loại hợp đồng lao động này, người sử dụng lao động và người lao động đều thuộc diện phải đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp. Vậy thì người sử dụng lao động nào sẽ là người đứng ra đóng bảo hiểm xã hội cho nhà? Thì các bạn nhớ cho cô đó là hợp đồng lao động đầu tiên. Thì cái người sử dụng lao động mà ký kết hợp đồng lao động với người lao động đó là phải đóng bảo hiểm xã hội. Như vậy công ty phải đóng. Vậy công ty phải đóng rồi thì công ty Y và công ty Z có phải đóng không? Công ty Y, công ty Z vẫn phải đóng bảo hiểm cho người lao động nhưng mà không đóng trực tiếp lên cơ quan bảo hiểm. Vì đóng trực tiếp lên cơ quan bảo hiểm là do công ty đóng rồi. Nhưng lúc này cái phí đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động dựa trên mức lương đó của công ty Y và công ty Z sẽ phải trả vào kỳ lương cho người lao động. Chứ không phải là tự nhiên anh coi như anh không có nghĩa vụ phải đóng bảo hiểm. Các bạn hiểu chưa? Trường hợp thứ hai, nếu như hợp đồng của công ty X 6 tháng đó mà kết thúc thì hợp đồng lao động nào phải có nhiệm vụ thì cái hợp đồng lao động thứ hai kế tiếp hợp đồng lao động thứ nhất đấy. Như vậy công ty Y là hợp đồng mà gì mấy năm? 2 năm đó sẽ phải đóng. Và khi công ty Y thực hiện 2 năm đó thì hợp đồng thứ ba là hợp đồng không xác định thời hạn công ty Z phải đóng. Và khi công ty Y đóng thì công ty Z phải trả vào cùng kỳ lương cho người lao động để người lao động người ta lo. Đấy là về cái trách nhiệm đóng bảo hiểm. Trường hợp thứ hai đối với bảo hiểm y tế thì bảo hiểm y tế người ta lại không xếp vào cái loại thứ tự hợp đồng mà cái trách nhiệm đóng bảo hiểm y tế cho người lao động thì người ta lại xác định là dựa vào cái hợp đồng lao động nào có mức lương cao nhất. Như vậy giả sử ông A này ông ký một lúc 3 hợp đồng lao động với 3 đơn vị sử dụng lao động đó thì cái hợp đồng lao động của công ty nào trả lương cho ông ta cao nhất thì công ty đó phải đóng bảo hiểm y tế cho người lao động. Thì đối với cái quyền và nghĩa vụ này, các bạn nhớ cho cô trong trường hợp mà người lao động ký kết hợp đồng lao động với nhiều người sử dụng lao động thì cái trách nhiệm bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế sẽ thuộc về ai? Cái này các bạn nắm thêm cho cô. Như vậy tiết học hôm nay cô xin kết thúc ở đây các bạn. Các bạn cần nắm cho cô về phụ lục hợp đồng. Đây là một nội dung cũng rất quan trọng. Và thứ hai là các cái quyền nghĩa vụ khác. Quyền và nghĩa vụ khác là những quyền nghĩa vụ gì? Thứ nhất là về vấn đề tham gia đóng bảo hiểm, đúng không ạ? Rồi là những hành vi cấm người sử dụng lao động không được thực hiện. Rồi là gì ạ? Cái vấn đề là giao kết hợp đồng thông qua ủy quyền, tức là phương thức giao kết, đúng không ạ? Và cái nghĩa vụ cung cấp thông tin của bên trước khi giao kết hợp đồng. Tiết học hôm nay chúng ta xin kết thúc ở đây. Xin mời các bạn chúng ta nghỉ và chúng ta sẽ học vẫn tiếp tục bài hợp đồng lao động trong tiết học tiếp theo. Xin cảm ơn các em. Chào các em.